Chào mừng bạn đến với kênh Thái Sinh Tồn. Hôm nay, chúng ta sẽ tiếp tục đồng hành cùng Hoa Hoa. Không thể phủ nhận, cô luôn khiến người xem phải bất ngờ. Là một cao thủ sinh tồn giữa núi rừng, Hoa Hoa sở hữu rất nhiều kinh nghiệm săn bắt đáng nể. Những chiếc bẫy cô từng chế tạo đã nhiều lần hạ gục con mồi cỡ lớn, ngay cả lợn rừng nặng gần 80 kg cũng từng trở thành chiến lợi phẩm của cô. Nhưng lần này, Hoa Hoa không chỉ nhắm đến lợn rừng, cô còn tự tay đan một chiếc lồng tre khổng lồ. Mục tiêu là con nhím rừng đầy gai đang ẩn mình trong núi, một thử thách không hề đơn giản. Không chỉ vậy, Hoa Hoa còn chuẩn bị một bữa tiệc nướng giữa đại ngàn. Nếu săn bắt thành công, chắc chắn sẽ là một bữa ăn vô cùng hấp dẫn. Sau khi cho đàn lợn ăn xong, Hoa Hoa lập tức lên núi kiểm tra rễ sắn của mình. Đây cũng là nguồn thức ăn quan trọng dành cho đàn lợn rừng nuôi. Những luống sắn vẫn phát triển khá xanh tốt. Trong lúc kiểm tra, cô cẩn thận quan sát từng dấu vết trên mặt đất. Tiện tay, Hoa Hoa hái vài quả cam chín để thưởng thức. Vị chua ngọt tự nhiên giúp cô lấy lại tinh thần. Nhưng niềm vui ấy nhanh chóng biến mất. Một phát hiện bất ngờ khiến Hoa Hoa lập tức cảnh giác. Lại có thú rừng kéo đến phá hoại rễ sắn của cô. Những dấu vết còn sót lại cho thấy chúng vừa mới rời đi cách đây không lâu. Ít nhất 2 củ sắn đã bị chúng đào mất. Điều này khiến Hoa Hoa không khỏi tức giận. Cô quyết định lần theo dấu vết của con vật. Lần này nhất định phải tìm ra thủ phạm, bởi những củ sắn này đều là thức ăn dành riêng cho đàn lợn rừng của cô. Nếu cứ tiếp tục bị phá hoại như thế, kế hoạch chăn nuôi mà Hoa Hoa dày công xây dựng sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Lần theo những dấu vết còn sót lại, Hoa Hoa nhanh chóng xác định đường đi quen thuộc của thú rừng. Một kế hoạch săn bắt lập tức được hình thành. Cầm dao đi rừng trên tay, cô tiến thẳng vào rừng tre gần đó. Những cây tre lớn nhanh chóng được chọn, chẳng mấy chốc, từng cây tre đã được hạ xuống. Mọi thứ chỉ mới bắt đầu. Tuy nhiên, không phải cây tre nào cũng phù hợp. Hoa Hoa chọn 2 đoạn tre già dài khoảng 3 đến 4 mét. Phần gốc tre rất chắc chắn, độ cứng vượt xa phần ngọn, nhờ vậy chiếc bẫy sẽ chịu lực tốt hơn khi giữ con mồi. Lần này, Hoa Hoa quyết định đan một chiếc lồng tre cỡ lớn. Đầu tiên, cô chẻ những thân tre thành nhiều mảnh để dễ dàng tạo thành các nan tre đều nhau. Mỗi thanh tre được vót gọn như ngón tay, sẵn sàng cho công đoạn đan lồng tiếp theo. Việc xử lý từng thanh tre đòi hỏi sự khéo léo. Hoa Hoa chỉ giữ lại lớp vỏ tre bên ngoài, đây là phần dẻo và bền nhất, rất thích hợp để đan thành chiếc lồng. Mỗi nan tre đều được xử lý rất cẩn thận, một đầu được chẻ nhỏ để dễ dàng đan nối, trong khi đầu còn lại vẫn được giữ nguyên, bởi Hoa Hoa đang tạo hình một chiếc lồng dạng nón. Thiết kế quen thuộc nhưng đã được cải tiến hơn trước. Hoa Hoa nhớ lại lần săn trước, chiếc lồng dây leo tuy khá hiệu quả, nhưng vẫn còn nhiều hạn chế. Cô chỉ bắt được một con nhím rừng, chiếc lồng còn lại đã bị nhím cắn thủng rồi bỏ chạy. Lần này, Hoa Hoa quyết định khắc phục nhược điểm đó. Cô chuyển sang đan lồng bằng tre. Loại lồng này cứng cáp hơn nhiều, đủ sức giữ chặt những con mồi khỏe nhất. Cách đan chiếc lồng này không quá phức tạp, các nan tre được dựng đều thành một vòng, sau đó đan xen từng nan thật chắc chắn. Kỹ thuật tuy không quá khó, nhưng lại đòi hỏi rất nhiều kiên nhẫn. Mỗi công đoạn đều phải thật tỉ mỉ. Nếu bạn yêu thích những hành trình sinh tồn chân thực giữa núi rừng, đừng quên nhấn đăng ký kênh Thái Sinh Tồn, bật chuông thông báo và để lại một lượt thích để không bỏ lỡ những chuyến săn bắt, dựng lán và khám phá đầy hấp dẫn trong những video tiếp theo. Sự ủng hộ của bạn chính là động lực lớn nhất để kênh mang đến nhiều nội dung hay hơn mỗi ngày. Bởi lần này, Hoa Hoa muốn làm một chiếc lồng cỡ lớn, cô liên tục điều chỉnh và mất gần 1 giờ mới hoàn thành phần thân lồng. Cuối cùng, chiếc lồng tre cũng được hoàn thiện. Kích thước của nó lớn hơn nhiều so với tưởng tượng, chiều cao gần bằng chính Hoa Hoa. Ở phần đỉnh, cô tỉ mỉ gia cố từng mối đan cho thật chắc chắn. Phải công nhận, chiếc lồng vừa đẹp mắt vừa vô cùng cứng cáp. Khi mọi việc hoàn tất, mặt trời cũng đã lên cao. Hoa Hoa lập tức mang chiếc lồng đi tìm vị trí đặt bẫy. Hoa Hoa vừa đi, vừa tìm vị trí thích hợp để đặt chiếc lồng tre. Cuối cùng, cô chọn một khe đá hẹp. Đây là lối đi mà thú rừng thường xuyên băng qua để tăng khả năng ngụy trang. Hoa Hoa gom nhiều cành cây khô xung quanh, rồi phủ kín chiếc lồng lại. Sau khi hoàn thành, cô tiếp tục khám phá khu rừng xung quanh. Hoa Hoa tiếp tục men theo khu rừng, cô kiểm tra từng hang đá, hy vọng sẽ tìm thấy dấu vết mới. Nhưng sau một hồi tìm kiếm, thành quả vẫn khá ít ỏi, chỉ có một con rùa núi nhỏ. Đúng lúc ấy, một vị khách bất ngờ xuất hiện. Một con nhím rừng lớn từ từ tiến ra, nó đang hướng thẳng về rễ sắn của Hoa Hoa. May mắn thay, toàn bộ khoảnh khắc này đã được camera ghi lại. Điều bất ngờ nhất là khi Hoa Hoa quay lại để lấy chiếc máy quay, cô bỗng phát hiện con nhím đã tự chui vào trong chiếc lồng. Khoảnh khắc ấy khiến Hoa Hoa vô cùng phấn khích. Ban đầu cô định ngày mai mới quay lại kiểm tra, không ngờ chiến lợi phẩm lại đến sớm hơn mong đợi. Hoa Hoa lập tức tiến đến nhấc chiếc lồng lên. Con nhím lớn vẫn đang mắc kẹt bên trong, nó hoàn toàn không còn đường thoát, giờ chỉ còn chờ Hoa Hoa xử lý. Chiếc bẫy lần này đã thành công ngoài mong đợi. Bắt được con nhím này, Hoa Hoa không giấu nổi niềm vui. Con nhím có kích thước khá lớn, ước tính nặng hơn 10 kg. Điều quan trọng nhất là nó vẫn còn sống khỏe mạnh, giá trị vì thế cũng cao hơn nhiều. Hoa Hoa bắt đầu tháo từng thanh tre, mỗi thanh đều được rút ra cẩn thận, chúng sẽ được tận dụng để khóa miệng lồng. Sau khi rút hết các thanh tre, Hoa Hoa gom chúng lại rồi buộc thật chặt. Nhờ vậy, con nhím không còn cơ hội thoát ra. Giờ cô có thể yên tâm mang chiếc lồng xuống núi. Chiến lợi phẩm quý giá này, Hoa Hoa chắc chắn sẽ không giữ lại để sử dụng. Một con nhím rừng còn sống có giá trị rất cao, vì vậy cô quyết định mang xuống núi để bán. Chỉ mới 2 ngày trước, Hoa Hoa cũng vừa có một vụ thu hoạch lớn. Chiến lợi phẩm lần đó giúp cô kiếm được thêm một khoản tiền. Chính vì thế, hôm nay cô lại tiếp tục trở vào núi, hy vọng sẽ có thêm vận may mới. Nhưng mục tiêu quan trọng nhất lần này lại là nơi trú ẩn cũ. Mục tiêu lớn nhất của Hoa Hoa lần này là khôi phục lại nơi trú ẩn giữa rừng.
Cô hiểu hơn ai hết, một nơi trú ẩn an toàn quyết định cả chuyến sinh tồn. Thế nhưng sau nhiều ngày bỏ không, nó đã xuống cấp khá nhiều. Vì vậy, Hoa Hoa quyết định cải tạo toàn bộ. Một bên vách dựa vào thân cây cổ thụ, cấu trúc này vẫn còn rất vững chắc, chỉ cần sửa chữa hợp lý, nơi đây sẽ lại trở thành chỗ nghỉ lý tưởng giữa núi rừng. Việc đầu tiên cần làm là dọn sạch toàn bộ lá khô bên trong nơi trú ẩn. Cô cũng tranh thủ loại bỏ những cành cây mục và rác tích tụ từ lâu. Sau nhiều ngày không sử dụng, khắp nơi đều phủ đầy lá mục và bụi bẩn. Muốn tiếp tục sinh tồn lâu dài, Hoa Hoa phải cải tạo nơi này thật kỹ lưỡng. Chỉ khi có một chỗ nghỉ an toàn, cô mới yên tâm bắt đầu những kế hoạch tiếp theo. Từng lớp lá dương xỉ được phủ kín lên toàn bộ mái nhà. Dù lá khá nhỏ, nhưng xếp chồng nhiều lớp sẽ chống mưa rất hiệu quả. Sau khi lập mái hoàn tất, Hoa Hoa dùng vỏ cây buộc chặt phần đỉnh mái, để toàn bộ khung và lớp lá không bị gió mạnh cuốn bay. Khi phần mái đã hoàn thiện, Hoa Hoa bắt đầu dọn dẹp không gian bên trong. Những khúc gỗ được sắp xếp ngay ngắn thành một chiếc giường, một nơi nghỉ an toàn giữa núi rừng cuối cùng cũng thành hình. Nếu không kịp xuống núi, đây sẽ là nơi nghỉ qua đêm an toàn. Riêng chiếc cầu thang gỗ, Hoa Hoa dùng thêm dây vỏ cây để buộc cố định thật chắc, nhờ vậy việc lên xuống trở nên an toàn hơn. Cuối cùng, cô gia cố thêm phần bệ nghỉ, để mọi thứ đủ vững chắc cho những ngày sắp tới. Sau khi hoàn tất, Hoa Hoa bắt đầu chuẩn bị cho hành trình săn bắt mới. Mọi việc đã hoàn tất, Hoa Hoa mang theo dụng cụ săn bắt tiến vào rừng sâu. Còn về món vũ khí trên tay cô, cách chế tạo sẽ được chia sẻ vào một dịp khác. Còn bây giờ, hãy tiếp tục theo chân Hoa Hoa. Chẳng bao lâu sau, cô đã phát hiện nhiều dấu vết thú rừng mới. Không chần chừ, Hoa Hoa lập tức rút dao đi rừng. Cô chặt một cành cây, rồi nhanh chóng vót nhọn một đầu. Tiếp đó bắt đầu đào xuống mặt đất để chuẩn bị một chiếc bẫy mới. Sau khi gọt nhọn một đầu của cây gậy, cô ấy bắt đầu đào xuống mặt đất. Ôi trời! Chẳng lẽ cô ấy định đào một cái hố lớn, chuẩn bị đặt bẫy kiếm tre dưới đất sao? Muốn bắt được chúng, cách hiệu quả nhất vẫn là đặt một chiếc bẫy thật chắc chắn. Lần này, Hoa Hoa quyết định thử một thiết kế hoàn toàn mới. Đây là kiểu bẫy mà cô hiếm khi sử dụng trong những chuyến săn trước. Với chiếc hố này, lợn rừng hoàn toàn có thể nhảy thoát. Sau khi đào hố xong, Hoa Hoa chặt thêm nhiều cành gỗ, rồi cắt chúng thành từng đoạn ngắn, mỗi đoạn đều được vót nhọn ở một đầu, thoạt nhìn giống như bẫy hố quen thuộc. Nhưng mục tiêu lần này đã khác. Hoa Hoa phát hiện những sợi lông còn sót lại, đó không phải lông lợn rừng, chúng mềm và mảnh hơn rất nhiều. Điều đó cho thấy con mồi có kích thước nhỏ hơn. Sau khi chuẩn bị đủ vật liệu, Hoa Hoa vót gần 10 cọc gỗ sắc nhọn ở hai đầu, rồi lần lượt cắm chúng xuống đáy hố. Cách bố trí khá đơn giản, mỗi cọc cách nhau khoảng 10 cm, chỉ cần cắm thật chắc, để phần đầu nhọn nhô lên khỏi mặt đất, chiều cao chỉ khoảng 10 cm. Chẳng mấy chốc, chiếc bẫy đã hoàn thiện. Với những con mồi cỡ nhỏ, một khi sập bẫy, khả năng thoát ra gần như bằng không. Cuối cùng, Hoa Hoa bắt đầu ngụy trang chiếc bẫy, bởi sẽ chẳng có con thú nào tự lao vào những cọc nhọn lộ thiên. Cô cẩn thận phủ kín bẫy bằng lá khô. Đến lúc này, mọi việc chỉ còn chờ vận may lên tiếng. Tất nhiên, chỉ một chiếc bẫy thì khó có thể thu hoạch liên tục. Muốn săn bắt hiệu quả, Hoa Hoa hiểu rằng cô phải tiếp tục. Vì thế, ở nhiều vị trí thuận lợi, Hoa Hoa tiếp tục bố trí thêm hàng loạt chiếc bẫy. Trong đó, hiệu quả nhất là chiếc bẫy gậy bật này. Chỉ cần con mồi chạm vào chốt kích hoạt, thanh gỗ bật sẽ lập tức giáng xuống. Đây là loại bẫy đặc biệt hiệu quả với chuột rừng và sóc. Trở về nơi trú ẩn, Hoa Hoa dùng đất nện lại nền nhà, rồi dựng thêm một bếp lửa đơn giản. Hôm nay vẫn chưa có con mồi nào, việc đặt bẫy cũng đã tiêu hao quá nhiều sức lực. Vì thế, Hoa Hoa quyết định ở lại khu rừng qua đêm. Sáng hôm sau, Hoa Hoa tỉnh giấc vì cơn đói. Cô lập tức lên đường, đến kiểm tra những chiếc bẫy đã đặt hôm qua. Hoa Hoa hy vọng chiếc bẫy gậy bật sẽ có thành quả, nhưng kết quả lại hoàn toàn trống không. Thế nhưng vận may luôn đến bất ngờ. Chiếc bẫy hố mà cô ít kỳ vọng nhất lại giữ được một con mồi quý. Đó là một con thỏ rừng nặng khoảng 4 đến 5 kg. Đặc biệt hơn, nó sở hữu bộ lông trắng muốt vô cùng hiếm gặp. Món quà bất ngờ này khiến Hoa Hoa vô cùng phấn khích. Cô nhanh chóng mang con thỏ trở về nơi trú ẩn. Về đến nơi trú ẩn, Hoa Hoa bắt đầu sơ chế con thỏ để chuẩn bị bữa ăn. Thực ra cô cũng từng nghĩ đến việc mang nó xuống núi để bán, nhưng sau gần một ngày một đêm chưa có gì vào bụng, điều quan trọng nhất lúc này là lấy lại sức, bởi chỉ khi đủ thể lực, cô mới có thể tiếp tục hành trình sinh tồn. Sau khi làm sạch cẩn thận, con thỏ đã sẵn sàng cho bữa nướng giữa rừng. Hoa Hoa xiên con thỏ lên một thanh tre, rồi đặt lên bếp than để nướng. Con thỏ khá lớn, nên khoảng cách với ngọn lửa phải được căn chỉnh thật cẩn thận, nếu để quá gần, bên ngoài sẽ cháy xém. Sau nhiều lần xoay đều trên bếp than, lớp da dần chuyển sang màu vàng óng hấp dẫn, mùi thơm lan tỏa khắp khu rừng, chỉ nhìn thôi cũng đủ khiến ai cũng thèm. Sau một ngày một đêm gần như không có gì để ăn, Hoa Hoa không thể chờ thêm nữa. Cô nhẹ nhàng lấy xiên thịt xuống, rồi cắt một miếng thật lớn, bắt đầu thưởng thức thành quả của mình. Thịt thỏ nướng tỏa hương thơm ngào ngạt, mỗi miếng thịt đều mềm, ngọt và đậm vị, lớp da bên ngoài giòn nhẹ, còn bên trong vẫn mọng nước. Điều khiến Hoa Hoa hài lòng nhất là con thỏ có kích thước lớn ngoài mong đợi. Bữa ăn này đủ giúp cô lấy lại sức cho hành trình phía trước.